Em trai tôi bỗng dính bệnh mê đào hoa, cứ nghĩ mọi cô gái trên đời đều thích mình, con gái sếp tặng cậu ấy một quả táo. Thế là em xúi mẹ sang nhà sếp hỏi cưới luôn. May mà tôi ra sức kéo cả hai lại, mới ngăn được màn kịch hài này. Sau đó, cô con gái sếp cưới đồng nghiệp của em, còn mang theo hồi môn cả đống tiền. Vì thế mà em trai ghét tôi ra mặt, rồi lao vào đấm tôi túi bụi đến ngất xỉu. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi thấy mình quay về cái ngày em đòi đi hỏi cưới. Em trai hùng hổ xông vào nhà, hét to, mẹ ơi, Linh Linh chắc chắn thích con. Không thì sao cô ấy chỉ cho con táo mà không cho ai khác. Cả đám bảo vệ chỉ mình con được ăn táo thôi. Cô ấy thích con thật mà, mẹ cứ yên tâm đi hỏi cưới đi. Nhưng mẹ tôi hơi lưỡng lự. Lần trước con bảo cháu ngoại nhà bác Trương thích con. Thế mà mẹ vừa mở lời đã bị nhà đó mắng cho một trận. Lần này chắc chắn không? Cháu nhà bác Trương thích con thật đấy chứ. Nhưng nhà đó ghen ăn tức ở với mình, nên cố tình chia rẽ thôi. Nhà họ cũng chỉ có 2 căn nhà. Còn con gái sếp là tiểu thư nhà giàu chính gốc. Nhà có hẳn mấy cái nhà máy to đùng, hồi môn chắc cũng phải vài chục triệu. Nhà bác Trương rồi sẽ tiếc đứt ruột. Mẹ tôi vẫn chưa quyết được, đành quay sang hỏi tôi, Tính Tính, con nghĩ sao? Lúc này tôi còn đang sợ hãi vì ký ức bị đánh. Nghe mẹ hỏi mới giật mình tỉnh lại. Tôi thật sự sống lại rồi sao? Thấy tôi im lặng, em trai bực mình quay sang mẹ. Mẹ sao ơi, mẹ hỏi chị ấy làm gì? Chị biết gì đâu mà. Mẹ nghe con này, đi hỏi cưới ngay bây giờ đi, không thì Linh Linh giận mất. Dù con biết cô ấy thương con lắm, nhưng lỡ bố vợ tương lai chê con thiếu nhiệt tình thì sao? Mẹ tôi nghe vậy cũng sốt ruột. Tính Tính, con mau thay đồ đi, cả nhà cùng đi hỏi cưới cho em nào. Tôi cuối cùng lên tiếng, con không đi đâu. Công ty có việc, phải đi làm thêm giờ đây. Tính Tính, con có phải nghĩ em không nên đi hỏi cưới không? Mẹ con tôi cùng cười phá lên. Sao thế được chứ? Em cao to đẹp trai thế này, làm bảo vệ là bộ mặt của cả nhà máy luôn. Con gái thích em là chuyện thường mà. Mẹ cứ yên tâm đi đi. Em trai nghe vậy cũng khoái chí. Mẹ, chị nói thế rồi, mình đi nhanh thôi nào, nhưng đi tay không thế này được không? Tôi chỉ tay vào đĩa trái cây trên bàn. Đây không phải có cam sao? Trái cây lúc nào cũng là quà tốt, chắc chắn không ai chê đâu. Mẹ tôi vẫn ngập ngừng. Nhưng đó là cam rẻ tiền mua sáng nay, hơi héo một chút rồi. Lỡ nhà người ta không thích thì sao? Mẹ không nghe em nói à? Linh Linh mê em đến mức không cưỡng nổi. Trái cây chỉ là phụ thôi, quan trọng là mẹ và em thể hiện nhiệt tình. Thế là đủ lắm rồi. Mẹ và em nghe tôi nói đều gật gù. Xách ngay túi cam lên và đi luôn. Tôi cũng tranh thủ lấy giấy tờ, chuẩn bị chuồn ra ngoại tỉnh tránh tạm. Sếp của em nổi tiếng là nóng tính. Với kiểu mơ hão của em thế này, bị dọa một trận đã là nhẹ rồi. Xuống máy bay xong, tôi thấy điện thoại đầy cuộc gọi nhỡ. Toàn từ mẹ gọi đến. Đúng lúc đó mẹ gọi tiếp. Con bé này, sao giờ mới nghe máy hả? Con biết em còn suýt bị đánh te tua không? Mẹ, con bảo rồi mà, công ty có việc. Em sao thế? Mẹ tôi khóc òa lên. Ông sếp đó sai người dạy em một trận, đánh em đến mức chẳng còn chỗ nào lành lặn. Giờ em đang nằm viện đây này. Con bé kia còn mắng em, nói em mơ tưởng viển vông. Mẹ thấy cả nhà đó đúng là một lũ ngang ngược. Mẹ vừa khóc vừa kể lể, nói liền tù tì 5 phút. Tôi không nhịn được hỏi, thế mẹ báo công an chưa? Sau này là thông gia, kéo nhau ra đồn thì ngại lắm. Tôi nghe xong câm nín luôn. Thấy em bị dạy dỗ thế này vẫn còn nhẹ, mẹ lại quay sang trách tôi. Người ta bảo, không phá một mối duyên, con là chị mà xúi bậy. Mẹ báo công an làm gì? Giờ em nằm viện chẳng ai chăm. Con về ngay đi. Con không xin nghỉ được, đang ở ngoại tỉnh. Thế bao giờ về? Ít nhất cũng phải 1 tháng. Mẹ hoảng hốt, thế con gửi ít tiền về đây. Tiền viện cho em mẹ chưa đóng đâu. Con vừa gửi mẹ 3.000 mấy hôm trước mà. Tháng này lương chưa có nữa. Nhưng mẹ không tin, lương con 1 tháng 8.000. 5.000 còn lại đi đâu hết rồi? Tính Tính, con không được quên nghĩa mẹ con. Bố con mất sớm, mẹ vất vả nuôi con khôn lớn.
Giờ em nằm viện thế này, còn góp chút tiền cũng không chịu. Thật là mẹ buồn lòng quá. Tôi giả vờ tủi thân đáp. Tháng trước nhận lương con đã nói với mẹ rồi. Gần đây đồng nghiệp cưới nhiều lắm. Con phải góp tiền mừng, rồi mua quà nữa. Thêm chi tiêu hàng ngày. 5.000 đồng sao đủ được chứ? Bánh mì con vừa ăn còn phải trả góp qua em EB đấy. Nói xong tôi hỏi ngược lại, con đã nói với mẹ rồi mà. Sao mẹ chỉ nhớ em, mà không nhớ chuyện của con vậy? Mẹ tôi có cái tật, luôn tự nhận mình thương con gái, không bao giờ thiên vị em, nên nghe tôi nói vậy. Mẹ hoảng lên, chuyện em làm mẹ tức đến lú lẫn rồi. Thôi để mẹ tìm cách khác vậy. Tôi nhân cơ hội nhắc mẹ. Ai đánh em? Mẹ đòi người đó trả tiền viện đi. Đừng ngại làm căng lên. Không thì họ nghĩ nhà mình dễ đối phó. Lỡ cưới về mà không vừa ý lại gây lộn với em. Thì sao nổi? Mẹ tôi bừng tỉnh, con nói đúng lắm. Nói xong, tôi hài lòng cúp máy. Chẳng bao lâu, mẹ kéo em đi nhà họ Lâm đòi công bằng. Tin tốt là họ đòi được tiền viện phí. Tin xấu là em lại bị dạy dỗ thêm trận nữa. Và bị đuổi việc luôn. Hóa ra lúc đi đòi công bằng, bạn trai của Linh Linh tình cờ có mặt. Anh ta thẳng tay xử đẹp em tôi, mắng em là kẻ mơ hão. Đừng có mà mơ mộng viển vông. Lúc này em tôi mới ngộ ra Linh Linh chẳng thích mình. Đành lùi thủi theo mẹ về trong ê chề. Sau chuyện đó, mẹ gọi tôi thêm vài lần nữa. Nhưng tôi không nghe máy. Mẹ cũng không gọi lại nữa. Tôi định cứ thế cắt liên lạc với họ luôn. Nhưng vài ngày sau, đồng nghiệp nữ bảo tôi mẹ và em cậu đến công ty tìm cậu rồi. Họ hỏi khắp nơi về tiền thưởng cuối năm của cậu. Còn hỏi cả chỗ cậu đi công tác và khách sạn nữa. May mà mình không nói gì. Rồi báo ngay cho cậu đây. Tôi nghe xong thấy lạ. Họ vội vã tìm tôi thế này, rốt cuộc là muốn gì nhỉ? Tôi thuê một thám tử tư điều tra. Chẳng bao lâu có kết quả. Hóa ra lúc em nằm viện dưỡng thương, một cô gái bên cạnh nói chuyện với em vài câu. Thế là em tỏ tình luôn. Nhưng bất ngờ hơn, cô gái đó đồng ý thật. Theo thông tin thám tử đưa, cô ấy tốt nghiệp đại học danh tiếng ở nước ngoài, đang thực tập ở công ty nhà mình. Đúng chuẩn tiểu thư nhà giàu. Nhưng khi xem ảnh cô ấy, tôi bật cười luôn. Đây chẳng phải Liễu Như Yên, nữ lừa đảo nổi tiếng lừa 26 người lấy hơn chục triệu sao? Tôi hiểu ngay mẹ tìm tôi làm gì rồi. Chắc chắn lại muốn xin tiền thôi. Nghĩ đến đây, tôi nảy ra một kế hoạch. 1 tháng sau, tôi đi công tác về. Vừa bước vào nhà, tôi á khóc to. Mẹ ơi, con mất việc rồi. Mẹ tôi định mắng vài câu. Nghe xong thì ngẩn ra luôn. Con vừa nói gì cơ? Sếp bảo công ty làm ăn không tốt, phải cắt giảm người, thế là cắt con. Mẹ tôi nghe vậy hoảng hốt. Con làm sai gì à? Sao không cắt người khác mà lại cắt con? Tôi làm mặt tủi thân. Con chỉ xin nghỉ hơi nhiều thôi. Nhưng toàn vì chuyện của mẹ và em. Thế mà sếp chẳng thông cảm. Con bảo con keo kiệt. Sếp cưới vợ, người ta mừng 2 triệu đồng. Con mừng có 999.000 thôi. Sếp nói con làm mất mặt quá. Nhưng tiền con mang về nhà hết rồi. Lấy đâu ra mà mừng thêm nữa. Thế là sếp đuổi con vì mấy chuyện đó luôn. Mẹ ơi, giờ con biết làm sao đây? Mẹ và em nghe xong ngơ ngác luôn. Hai người nhìn nhau hồi lâu. Cuối cùng em trai mắng tôi, đồ vô dụng. Nói xong cậu ấy bỏ ra ngoài. Mẹ tôi cũng định đi theo. Nhưng tôi kéo lại. Mẹ ơi, mẹ, sắp phải đóng tiền nhà rồi. Mẹ cho con ít tiền được không? Mẹ tôi nghe xong nổi cáu. Mẹ lấy đâu ra tiền hả? Thế con về nhà ở được không ạ? Con thật sự hết tiền rồi. Mẹ tôi phản đối ngay. Nhà không còn chỗ đâu. Với lại con không hỏi bạn bè giúp đỡ được sao? Mẹ lớn tuổi thế này rồi, mà con phải lo cho con à? Con không ngại sao nổi. Mẹ giật tay tôi ra, rồi chạy biến đi luôn. Con tôi thì không nhịn được cười. Tự khen mình diễn hay quá đi. Theo những gì tôi biết, Liễu Như Yên thường chỉ mất 3 tháng để xử lý một người đàn ông, nên cô ta nhanh chóng bàn chuyện cưới xin với em. Cô ta đòi sính lễ 100 triệu. Nói là sẽ mang theo hồi môn 300 triệu, 2 căn nhà và 3 chiếc xe. Mẹ và em tôi đương nhiên không có nhiều tiền vậy, nên lại nhắm đến tôi. Hôm đó họ gọi điện cho tôi, bảo tôi ăn mặc xinh đẹp chút, đến khách sạn ăn cơm. Nhưng khi tôi lộng lẫy xuất hiện trước mặt họ, họ lại sững sờ.
vì tôi còn dẫn theo một người đàn ông. Tính Tĩnh. Anh này là ai vậy? Mẹ, đây là bạn trai con, Chu Minh. Em trai tôi nghe xong ngớ người. Ai cho chị có bạn trai hả? Chia tay anh ta ngay. Tôi đáp lại ngay lập tức. Em là em trai tôi, chứ đâu phải bố mẹ tôi. Chị có bạn trai. Đến lượt em xen vào sao nổi. Em trai tôi tức điên lên. Định giơ tay dạy dỗ tôi, nhưng Chu Minh nắm chặt cổ tay em. Dám động vào bạn gái tôi hả? Em tôi chẳng khỏe bằng anh ấy. Bị bẻ đau điếng kêu hoái. Mẹ tôi thấy tình hình không ổn, vội chạy đến khóc lóc. Cùng một nhà cả. Đừng động tay động chân mà, có gì từ từ nói. Sau khi tôi gật đầu, Chu Minh mới thả tay ra. Đợi em bình tĩnh lại, cậu ấy lại nổi nóng lần nữa. Chị nghe đây. Chuyện của chị mẹ và tôi đã bàn xong rồi. Nếu chị không chia tay người này, đừng trách mẹ và tôi không nhận chị nữa.